những cái công cụ toán học mà người ta phát minh ra nó đều phục vụ cho một cái mục đích thực tế. Is used to solve a practical problem to help us to do something. Ví dụ như hôm trước mình học về differentiation, mình có cái optimization, tìm cái turning point hoặc là maximum minimum ha. Lúc hôm sau mình sẽ quay lại chỗ đó làm một cái bài về optimization chẳng hạn. Mình thấy ví dụ như là mình có một cái area, một cái lượng vật liệu như là giấy, và một cái công ty nó muốn sản xuất ra những cái hộp chứa sữa chẳng hạn, đựng sữa chẳng hạn ha, và người ta muốn maximize cái volume để làm giảm chi phí sản xuất ấy, thì người ta sẽ dùng differentiation. Còn hiện giờ đang nói đến application của integration. Finding the curve area. Ok, nói về chỗ này thì area between the curves. Cái này sẽ nói sau. Nói về distance, velocity, acceleration trước ha. Này nó viết dài dòng quá. Ta sẽ nói một cái ví dụ đơn giản hơn đi. Ví dụ đơn giản hơn. Chúng ta có thể là ở secondary school mình học về một cái constant motion, nghĩa là cái speed nó không đổi ha. Hay là time exit, đây là speed. Nếu như speed không đổi thì là cái graph nó là constant thế này, ví dụ như là 10 meter per second ha. Và nếu chiếc xe này nó chuyển động, the object move in 10 seconds, then the distance of this object move is simply determined by the speed multiplied with the time, right? 10 meter per second multiplied with the time 10 seconds, and the result is 100 meter, and that speed is equal to the area of this rectangle, simply because one side, the speed is the width, the height of this rectangle, okay, and the time is the length of this rectangle. So multiplying the width, the height, and the length, we have the area of this rectangle, which is the distance, okay. This distance equal to the area of the rectangle. But if the velocity vary not linearly, not like this, but the velocity vary as a function, for example, a quadratic function. For example, v is ax squared. Let's take example 2x squared plus bx 3x, for example, like this. Huh? If we add it with another constant, then it does not start from, okay, also started from a constant. For example, 2 here. So the speed started from here, which is 2 here, huh? And increases drastically like this. And in a time, for example, 10 seconds, the integration is used to determine the area of this thing. And that area is the distance that the object moves. And that distance is the integration from the time the lower limit is 0 here, the upper limit is 10, okay? And the function, we put the function of the speed here, 2x squared plus 3x plus 2 dx, okay? So one application of integration is to calculate the area under a graph, a curve, a function graph, okay? And in this case, the area is the distance that an object moves when its velocity vary as a function of time. X here is the time, okay? This is one example of the application of integration. The second example, we can calculate like the change in velocity if we know a function. For example, if we know that the acceleration vary with time. Acceleration means the rate of change in velocity, how fast velocity changes with time. This is time. So if we know that acceleration vary like this, it could be like sinusoidal, it doesn't matter, okay? And similarly, the area under this curve, is the time t, is calculated by the integration. Area integration from the lower limit 0 here, or if the problem asks us to find the change of velocity from the time t1 to the time t2 here, then the lower limit is t1 and the upper limit is t2, okay? The equation of the acceleration, for example, is the sinusoidal function. A is the a0, the maximum acceleration, multiplied with like sine of 2t plus a constant 2, for example, okay? This is the function a0. The a0 can have any value, for example, 3 sine of 2t
and add it with 2, and then we take the whole integration of this thing with respect to t. Okay, and in this case, this area represents the change in velocity of an object. Okay, so the area in different cases means different thing, depends on the relationship between the quantities. The vertical axis is velocity, horizontal axis is time. So the product, velocity and time, is the distance. Okay. Another example, the vertical axis is acceleration, the horizontal axis is time, and the product of acceleration and time is the change in velocity. Volume. Similarly, we can calculate the volume of an object. It is much harder, and let me check in the syllabus if you need to do the volume calculation. I think it is in the A level, not the AS level, huh? Yeah. Calculating the volume of an object using integration. Yeah, exactly. 1.8. And in this book, the AS level, I think calculating volume, here, volume. We do that later, huh? For example, we have a function to describe the change, the slope of this line. Giống như cái này là cái độ rộng của một cái phễu hình nón ha, a cone. There's a method using integration that we can calculate the area of this cone. Okay, or not exactly the cone, a cylinder-like pyramid cylinder. Mình sẽ làm cái này sau, mình thấy rằng đó là mình sẽ có thể dùng integration để mình tính cái volume của một cái vật nào đó ha. Ở bên chương trình IB thì nhiều học sinh sẽ sử dụng cái integration này để tính volume của một cái vật nào đó, ví dụ như là cái trụ chơi bowling ấy ha, hoặc là một cái lọ cắm hoa. Nó sẽ chụp hình một cái lọ cắm hoa, nó đưa vào một cái phần mềm để mà nó plot các cái vị trí x và y, rồi nó sẽ tìm ra một cái function của x theo y ha. Sau đó dùng integration để tính cái volume. Thử xem còn những application nào khác nó dễ hiểu hơn. Tính work chẳng hạn, cái này liên quan đến physics nhưng mà mình không học physics cho nên thôi bỏ qua. Kinetic energy, probability, mai mốt mình sẽ học probability này ha. Ví dụ như là normal distribution, một cái nội dung rất là quan trọng của cái probability mà sau này mình sẽ học, đó gọi là normal distribution. Lấy ví dụ nha, rất là nhiều cái thứ trong tự nhiên của mình, các kết quả mình thu được ha, ví dụ như là số lượng bệnh nhân bị tiểu đường chẳng hạn, hoặc là chiều cao của các cái người dân từ độ tuổi từ 18 đến 30 ở thành phố Hà Nội chẳng hạn ha, hoặc là điểm thi IB, điểm thi math chẳng hạn. Mấy cái kiểu này thì nó không normal ha. Ta đem tìm một cái normal distribution. Đây, môn địa lý ha, geography. Thì cái kiểu mà nó đối xứng như thế này, giống như một ngọn núi mà hai bên nó bằng nhau ha, thì gọi là normal distribution. Và normal distribution ấy thì nó sẽ có một cái function. Đó là cái function của normal distribution ha. Và mình sẽ dùng cái integration để mình tính cái area bên dưới cái function này. Nhưng mà cái function này nó rất là khó để mình tính integration một cách manually nha. Thông thường mình sẽ dùng máy tính, mai mốt con học đến phần statistics thì mình sẽ dùng máy tính hoàn toàn để mà tính cái area bên dưới cái normal distribution curve này ha. Tương tự những distribution khác, ví dụ như là t distribution, hoặc là binomial distribution, hoặc là Poisson distribution ha, thì con sẽ có mỗi một cái distribution nó sẽ có một cái function và mình sẽ dùng integration để mình tính cái area đó. Okay, so this is extremely powerful application of integration. Tính về probability ha, mình muốn sẽ học. Thầy giới thiệu một số thứ như thế để con biết rằng là nó có những ý nghĩa nhất định. Nếu như mai mốt con học về marketing chẳng hạn ha, thì nó sẽ có rất là nhiều cái kiến thức liên quan đến statistics and probability. Con có dự định học ngành gì nhỉ? Chứ là kiểu về kinh doanh. Business cũng học nhiều về statistics nha. Vâng. Cho nên là học statistics kỹ vào. Còn cái kiểu như integration này thì không cần lắm đâu. Integration là kiểu về physics hơn. Yes.